Xin chào mọi người, hôm nay công ty đ𝐚𝐧𝐠 vừa về dòng sản phẩm máy khắc laser mini có công suất là 30W và 20W và đặc biệt có chức năng tự động cân chỉnh tiêu cự. Ở đây những dòng máy cũ thì thường sẽ không có chức năng này, thường chúng ta sẽ tự động cân chỉnh bằng tay rất là phức tạp, nhưng riêng hôm nay chỉ cần một ấn nút. Đây, nó rất là đơn giản và em sẽ khắc thử một dòng chữ cho các quý anh chị xem nhé.